Kenchaku nghiến chặt răng, hắn cố ép bản thân giữ tỉnh táo. Bao nhiêu năm qua, hắn từng chiếm lấy vô số cơ thể, phản bội vô số đồng minh, hy sinh hàng vạn mạng người để từng bước tiến đến kế hoạch hợp nhất với thiên nguyên. Hắn từng nghĩ mình đã vượt lên trên nhân loại, thế nhưng trước mặt Diablo mọi sự kiêu ngạo đều trở nên vô nghĩa. Bóng tối tiếp tục dao động, những gương mặt quen thuộc lần lượt hiện ra: Mahito, Chogo, Hanami, Dragon, rồi những cơ thể mà Kenchaku từng cướp đoạt, từng linh hồn đã bị hắn lợi dụng, từng con người đã bị hắn biến thành vật hy sinh. Không ai nói một lời, nhưng hàng nghìn ánh mắt ấy còn đáng sợ hơn mọi lời nguyền, chúng chỉ lặng lẽ nhìn hắn. Sự im lặng ấy khiến trái tim Kenchaku lạnh đi. Diablo chậm rãi đứng dậy, tiếng bước chân vang vọng khắp đại điện, mỗi bước đi đều khiến toàn bộ không gian rung lên khe khẽ. Thanh kiếm đen trong tay hắn dần tan thành những hạt ma lực rồi biến mất. Một câu nói của Diablo đủ rồi, chỉ hai chữ ngắn ngủi, toàn bộ lãnh địa lập tức ngừng hoạt động. Hàng triệu con mắt đồng loạt nhắm lại, những xiềng xích khóa chặt linh hồn cũng từ từ biến mất. Kenchaku ngẩng đầu, trong mắt hắn hiện lên vẻ khó tin. Hắn không hiểu Diablo hoàn toàn có thể giết hắn, thậm chí còn dễ hơn nghiền chết một con kiến, vậy tại sao lại tha cho hắn? Diablo khẽ cúi đầu như đang nhớ lại mệnh lệnh của Jimizu-sama, một quân cờ nên được kết thúc bởi người thuộc thế giới này. Ngươi không đáng để chủ nhân tự tay kết liễu, sự tồn tại của hắn thậm chí còn không đủ để trở thành đối thủ của chủ nhân. Diablo nhẹ nhàng phất tay, không gian phía sau Kenchaku lập tức xuất hiện một khe nứt, ánh sáng từ thế giới bên ngoài tràn vào. Đi, đừng để chủ nhân phải thất vọng. Kenchaku vẫn chưa thể hiểu nổi, nhưng bản năng sinh tồn khiến hắn không do dự. Ngay khi xiềng xích biến mất, hắn lập tức lao vào khe nứt không gian, chỉ trong chớp mắt toàn bộ lãnh địa khép lại. Diablo vẫn đứng yên, anh không hề đuổi theo, có kẻ khác sẽ thay ta xử lý ngươi. Còn giờ màn kịch nên khép lại rồi. Chiến trường giữa Gocho và Sukuna vẫn còn chìm trong bầu không khí căng thẳng, không một ai nhận ra ở phía xa một bóng người đang cố gắng bỏ chạy. Kenchaku hơi thở hắn hỗn loạn, linh hồn vẫn chưa thoát khỏi dư chấn của Hắc Ám Ma Thần Điện. Mỗi bước chân đều mang theo cảm giác đau nhói. Lần đầu tiên sau hàng nghìn năm, hắn chỉ muốn rời khỏi nơi này càng nhanh càng tốt, không phải vì Gocho, không phải vì Sukuna, mà vì Diablo. Chỉ cần nhớ lại đôi mắt đỏ thẫm ấy, toàn bộ cơ thể hắn lại vô thức run lên. Đó là nỗi sợ đã khắc sâu vào linh hồn. Hắn biết nếu Diablo muốn bản thân đã chết từ lâu. Kenchaku vừa băng qua một khu phố đổ nát thì đột nhiên dừng lại phía trước giữa con đường đầy gạch vụn. Một thanh niên mặc đồng phục chú thuật đang lặng lẽ đứng đó. Thanh katana trong tay phản chiếu và Zika hiện ra trong hình dạng hoàn chỉnh, nguồn chú lực khổng lồ lập tức bao trùm cả khu vực. Kenchaku khẽ nheo mắt. Yuta, người được Gocho đánh giá là người có tiềm năng vượt qua chính mình, cũng là người mà hắn từng nhiều lần muốn loại bỏ. Hai người nhìn nhau không ai lên tiếng. Gió nhẹ lướt qua những tòa nhà đổ nát, không khí nặng nề đến nghẹt thở. Yuta bước lên một bước, ánh mắt bình tĩnh nhưng vô cùng kiên định. Cậu đã nhận được tín hiệu từ Jimizu trước đó, chỉ vỏn vẹn một câu Kenchaku sẽ đến. Yuta không hỏi vì sao, cũng không nghi ngờ, cậu chỉ lặng lẽ chờ đợi và giờ đây con mồi đã xuất hiện. Kenchaku nhanh chóng bình tĩnh lại, dù linh hồn bị tổn thương, hắn vẫn là một trong những chú thuật sư nguy hiểm nhất lịch sử. Hắn lập tức triển khai hàng loạt nguyền linh đặc cấp. Bóng tối mở rộng, hàng trăm con nguyền linh đồng loạt lao ra như thủy triều, nhưng ngay khoảnh khắc ấy Zika gầm lên một tiếng gầm khiến toàn bộ mặt đất rung chuyển. Yuta biến mất thân ảnh, cậu lao xuyên qua đàn nguyền linh với tốc độ khủng khiếp, kiếm quang lóe sáng. Từng con nguyền linh liên tiếp bị chém tan thành vô số mảnh, không có bất kỳ động tác thừa nào, không có một chút do dự. Sau thời gian dài chiến đấu, Yuta đã trưởng thành hơn rất nhiều, mỗi nhát kiếm đều chính xác tuyệt đối. Kenchaku liên tục thay đổi thuật thức, hắn sử dụng trọng lực, sử dụng thuật thao túng nguyền linh, sử dụng vô số kỹ năng đã tích lũy suốt hàng nghìn năm, nhưng cơ thể hắn không còn như trước. Những tổn thương trong lãnh địa của Diablo không hề biến mất, chúng vẫn âm thầm bào mòn linh hồn hắn. Mỗi lần chú lực vận chuyển, đầu óc hắn lại đau như muốn nổ tung. Trong khi đó, Yuta càng đánh càng áp sát, thanh kiếm bạc liên tục xé rách màn đêm. Kenchaku hiểu nếu tiếp tục kéo dài mình sẽ chết, hắn quyết định đánh cược tất cả. Một lượng chú lực khổng lồ bùng nổ, hàng ngàn nguyền linh đồng thời tự hủy, cả khu phố chìm trong biển lửa và khói bụi. Nhân cơ hội ấy, Kenchaku quay người bỏ chạy, nhưng đồng tử Kenchaku co rút, quá muộn. Thanh kiếm của Yuta đã lướt qua cổ hắn, không nhanh, không chậm, chỉ một đường kiếm duy nhất, một cái đầu lặng lẽ rời khỏi cơ thể, máu phun lên bầu trời đêm. Thân thể của Geto mất đi sự sống, từ từ quỳ xuống rồi đổ gục giữa con đường đầy gạch đá. Chiếc đầu của Kenchaku lăn thêm vài vòng rồi dừng lại, đôi mắt hắn vẫn còn mở, trong ánh mắt ấy không còn sự điên cuồng, chỉ còn lại sự không cam lòng. 1000 năm chuẩn bị, 1000 năm mưu tính, cuối cùng lại kết thúc dưới thanh kiếm của một chú thuật sư trẻ tuổi. Yuta đứng lặng trước thi thể, không hề vui mừng cũng không hề tự mãn, cậu biết mình chỉ vừa hoàn thành nhiệm vụ mà thế hệ trước giao lại. Trên nóc một tòa nhà, Diablo vẫn đứng đó, anh lặng lẽ chứng kiến toàn bộ trận chiến, khóe môi nở một nụ cười hài lòng. Đúng như lời Jimizu đã nói, cái chết của kẻ đã âm mưu suốt hơn 1000 năm không tạo nên tiếng hò reo chiến thắng, cũng không mang đến cảm giác nhẹ nhõm. Tất cả mọi người đều hiểu rằng Kenchaku chỉ là một nửa của thảm họa, kẻ còn lại cũng là kẻ mạnh nhất, vẫn đang đứng giữa chiến trường trong cơ thể của Megumi. Ở phía xa, Sukuna chậm rãi hạ ánh mắt khỏi hướng Kenchaku vừa biến mất, hắn đã cảm nhận được nguyền lực của Kenchaku tắt hẳn,
chỉ trong thoáng chốc. Toàn bộ kế hoạch kéo dài hàng nghìn năm của đồng minh đã tan thành mây khói, thế nhưng trên gương mặt Sukuna không hề xuất hiện vẻ tiếc nuối. Đối với hắn, Kenchaku từ đầu đến cuối chỉ là một kẻ hữu dụng, sự sống chết của Kenchaku đã không còn ý nghĩa, ngược lại, ánh mắt hắn càng trở nên hưng phấn. Không còn Kenchaku, không còn bất kỳ quân cờ nào, từ giờ trở đi, toàn bộ chiến trường chỉ còn lại cuộc đối đầu giữa sức mạnh tuyệt đối. Gojo đứng yên, mái tóc trắng khẽ lay động theo gió, cơ thể vừa được Jimuru hồi sinh đã hoàn toàn trở lại trạng thái hoàn mỹ, không còn bất kỳ vết thương nào do chảm không gian để lại. Lượng chú lực cũng dồi dào như chưa từng trải qua trận chiến sinh tử. Anh chậm rãi bước lên một bước, vô hạn lại một lần nữa bao phủ khắp cơ thể. Những chú thuật sư đứng phía sau đồng loạt nín thở trong suy nghĩ của họ. Trận chiến sẽ tiếp tục. Lần này, Gojo ở trạng thái mạnh nhất, Sukuna cũng đã tiêu hao không ít sức lực. Đây có lẽ sẽ là cơ hội cuối cùng để kết thúc vua nguyền hồn. Ngay khi Gojo chuẩn bị tiến lên, một bàn tay bất ngờ đặt lên vai anh. Gojo quay đầu, đó là Yuji. Không còn vẻ nóng nảy của cậu thiếu niên ngày đầu bước vào cao đẳng chú thuật sau vô số mất mát, đôi mắt ấy đã trở nên trầm lặng hơn rất nhiều. Yuji từ từ bước lên phía trước, cậu nhìn thẳng vào Sukuna rồi cúi đầu thật thấp trước Gojo. Xin thầy hãy để em chiến đấu. Tất cả mọi người đều sững lại, ngay cả Gojo cũng khẽ ngạc nhiên. Yuji vẫn giữ nguyên tư thế cúi đầu. Từ đầu đến cuối là em đã mang Sukuna đến thế giới này, em đã không thể cứu Chunbei, không bảo vệ được rất nhiều người. Cậu ngẩng đầu, đôi mắt đỏ hoe nhưng vô cùng kiên định. Nhưng lần này em muốn cứu Megumi. Không ai lên tiếng. Yuji tiếp tục nhìn về phía Sukuna. Đó là bạn thân nhất của em không muốn ai khác kết thúc chuyện này, cho dù phải chết em cũng muốn tự mình kéo Megumi trở về. Những lời nói ấy không hề chứa sự bốc đồng, chỉ có quyết tâm. Gojo im lặng rất lâu. Anh nhìn Yuji rồi lại nhìn Sukuna, sau cùng, một nụ cười quen thuộc xuất hiện trên gương mặt. Em lớn thật rồi. Gojo lùi lại chỉ một bước chân, nhưng cũng đồng nghĩa với việc người mạnh nhất của thời đại hiện đại đã chủ động nhường sân khấu cho thế hệ sau. Jimuru vẫn đứng trên mái nhà cao nhất nhìn xuống toàn bộ chiến trường. Diablo và Sion đứng phía sau. Diablo khẽ cúi đầu. Ciel đã hoàn tất việc phân tích linh hồn của cậu. Yuji là vật chứa hoàn hảo của Sukuna, điều đó đồng nghĩa linh hồn của cậu đã vô số lần va chạm trực tiếp với linh hồn của vua nguyền hồn. Nếu được dẫn dắt đúng cách, Yuji hoàn toàn có thể chạm tới bản chất của linh hồn, nhưng để thắng Sukuna lúc này thì quá khó. Jimuru sẽ giúp cậu bước nhanh hơn một bước. Jimuru nhẹ nhàng bước xuống chiến trường, không gian khẽ dao động chỉ trong nháy mắt. Cậu đã đứng trước mặt Yuji. Jimuru không nói nhiều, cậu chỉ đưa một ngón tay lên giữa trán Yuji. Một luồng ánh sáng màu lam chậm rãi tiến vào cơ thể cậu, toàn bộ thế giới xung quanh như biến mất. Yuji cảm thấy ý thức mình bị kéo vào một không gian trắng xóa. Ở nơi đó chỉ có Jimuru và vô số dòng ký hiệu kỳ lạ đang trôi nổi. Đó không phải chú lực, không phải ma lực, mà là những quy tắc được Ciel chuyển hóa thành dạng mà linh hồn con người có thể tiếp nhận. Đây không phải sức mạnh, ta không ban cho cậu thêm lực lượng, cũng không thay đổi vận mệnh, ta chỉ giúp cậu nhìn thấy thứ vốn đã tồn tại. Hàng triệu ký hiệu bắt đầu xoay tròn quanh Yuji, chúng dần hợp thành một vòng tròn màu bạc. Ở trung tâm vòng tròn xuất hiện một ký hiệu rất nhỏ giống như một vết nứt. Jimuru tiếp tục, linh hồn luôn có khe hở, kể cả Sukuna. Cậu đã chạm vào linh hồn hắn suốt nhiều năm. Không ai hiểu kết cấu linh hồn của Sukuna hơn chính cậu. Yuji lặng lẽ lắng nghe. Jimuru đưa tay chạm vào ký hiệu ấy. Kỹ thuật này ta gọi là hồn chú, không phải một thuật thức, không phải một lãnh địa, mà là phương pháp tập trung toàn bộ ý chí, chú lực và nhận thức vào linh hồn đối phương. Một khi đòn đánh chạm tới mục tiêu, nó sẽ bỏ qua phần lớn lớp phòng ngự của cơ thể, đánh thẳng vào bản thể linh hồn. Cậu không cần đánh bại Sukuna, Jimuru bình thản nói. Cậu chỉ cần đánh thức Megumi. Càng nhiều đòn đánh chạm vào ranh giới linh hồn, ý thức của Megumi sẽ càng tỉnh lại. Yuji mở to mắt, trong khoảnh khắc ấy cậu như nhìn thấy một thế giới hoàn toàn khác. Mọi sinh vật đều được tạo nên từ linh hồn, ngay cả Sukuna cũng không ngoại lệ. Không gian trắng bắt đầu tan biến. Yuji mở mắt trở lại chiến trường. Mọi chuyện chỉ diễn ra trong chưa đầy một giây, không ai biết điều gì vừa xảy ra. Chỉ có Sukuna, đồng tử của hắn khẽ co lại lần đầu tiên từ khi Jimuru xuất hiện. Sukuna cảm nhận được một mối nguy thật sự, không phải vì sức mạnh của Yuji mà vì ánh mắt của Yuji đã thay đổi hoàn toàn. Không còn sự tuyệt vọng, không còn do dự, chỉ còn lại mục tiêu duy nhất, đưa Megumi trở về. Vua nguyền hồn nở nụ cười, một nụ cười vừa hưng phấn vừa điên cuồng. Cuối cùng sau hơn 1000 năm đã có một con người khiến hắn thật sự mong chờ trận chiến phía trước. Yuji và Sukuna đứng đối diện nhau giữa trung tâm. Sau cái chết của Kenchaku, toàn bộ chiến trường dường như chỉ còn tồn tại hai người. Sau trận chiến giữa Gojo và Sukuna, không một ai lên tiếng. Những chú thuật sư còn sống đều lặng lẽ lùi xa hơn, bởi tất cả đều hiểu đây không còn là trận chiến giữa chú thuật sư và nguyền hồn, mà là cuộc chiến của hai linh hồn đã dây dưa với nhau suốt từ ngày Yuji nuốt ngón tay đầu tiên của Sukuna. Sukuna hắn đã chứng minh mình có thể giết được Gojo. Hắn nghĩ rằng kẻ hắn cần đánh bại lúc này chính là Jimuru. Hắn không xem Yuji là đối thủ. Jimuru vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh. Ciel đã hoàn tất mọi phân tích về linh hồn của Sukuna từ rất lâu trước đó. Điều cậu truyền cho Yuji không phải là sức mạnh mới, cũng không phải ma lực của một ma vương.
Đó chỉ là chìa khóa giúp Juchi mở cánh cửa mà chính cậu vốn đã có khả năng bước qua. Mọi đòn đánh sau này đều phải do Juchi tự mình thực hiện. Sukuna chậm rãi bước tới cơ thể Megumi vẫn mang dáng vẻ quen thuộc, nhưng đôi mắt lại đỏ như máu, bốn cánh tay lần lượt hiện ra, nguyên lực khổng lồ bao trùm khắp khu phố. Áp lực ấy khiến mặt đất nứt vỡ thành vô số khe sâu, những tòa nhà vốn đã nghiêng ngả tiếp tục sụp xuống dưới sức ép khủng khiếp. Juchi không lùi, cậu siết chặt nắm tay, hai bóng người đồng thời biến mất khoảnh khắc tiếp theo. Cả hai đã va chạm giữa trung tâm chiến trường, cú đấm đầu tiên của Sukuna khiến mặt đất lún xuống hàng chục mét, nhưng Juchi nghiêng người né tránh trong gang tấc rồi đáp trả bằng một cú đấm thẳng vào bụng đối phương. Sóng xung kích lập tức thổi bay hàng loạt xe cộ và mảnh bê tông xung quanh. Sukuna khẽ nhếch môi, lực đấm của Juchi đã mạnh hơn trước rất nhiều, nhưng thứ khiến hắn chú ý không phải sức mạnh. Ngay khi nắm đấm ấy chạm vào cơ thể, hắn cảm thấy linh hồn mình rung lên rất nhẹ, một cảm giác vô cùng quen thuộc. Sukuna lập tức lùi lại vài bước trong không gian ý thức. Hắn phát hiện ranh giới giữa linh hồn mình và Megumi vừa xuất hiện một vết nứt nhỏ, rất nhỏ, nhưng có thật Megumi vẫn đang ở đó. Lần đầu tiên kể từ khi chiếm lấy cơ thể này, Sukuna cảm nhận được ý thức của Megumi khẽ dao động. Sukuna mỉm cười, không còn sự coi thường như trước. Juchi không cho hắn thời gian suy nghĩ, cậu tiếp tục lao tới, hàng chục cú đấm liên tiếp được tung ra với tốc độ khủng khiếp, xen lẫn trong mỗi cú đấm là hắc thiểm bùng nổ, khiến không gian liên tục rung chuyển bởi những tia sét đen. Những lời di mư dư truyền lại vẫn vang vọng trong đầu: đừng nhìn cơ thể, hãy nhìn linh hồn. Mỗi lần tung nắm đấm, Juchi đều cảm nhận được hai linh hồn đang chồng lên nhau, một là Sukuna, một là Megumi. Ranh giới giữa hai người giống như một lớp kính trong suốt. Mục tiêu của cậu không phải đánh nát cơ thể mà là liên tục gõ vào lớp kính ấy, đánh thức người bạn đang chìm trong bóng tối. Bên trong không gian linh hồn, Megumi vẫn ngồi một mình giữa biển đen vô tận. Chung quanh cậu không còn ánh sáng, không còn thời gian, không còn khái niệm về sự sống. Suốt quãng thời gian bị Sukuna chiếm hữu, Megumi đã nhiều lần muốn buông xuôi, nhưng đúng lúc ấy, một tiếng động rất nhỏ vang lên như có ai đó gõ lên mặt kính. Megumi khẽ mở mắt, lần thứ hai rồi lần thứ ba, mỗi tiếng động đều khiến bóng tối xung quanh xuất hiện thêm một vết nứt nhỏ. Ở phía bên kia những vết nứt ấy, Megumi mơ hồ nhìn thấy một bóng người đang không ngừng chiến đấu, là Juchi. Bên ngoài, Sukuna liên tục tung ra những đường chảm không gian phía trước lập tức bị xé rách thành từng mảng. Juchi né tránh trong gang tấc, một đường chém sượt qua vai cậu, để lại vết thương sâu đến tận xương. Nhưng Juchi không hề chậm lại, cậu tiếp tục lao lên, lại một cú đấm, lại một hắc thiểm, lại một lần. Linh hồn Sukuna rung chuyển, sắc mặt Sukuna dần thay đổi. Hắn nhận ra điều đáng sợ nhất không nằm ở sức mạnh của Juchi mà ở việc mỗi cú đấm đều đang kéo Megumi tỉnh dậy. Ý thức của vật chủ ngày càng mạnh, việc điều khiển cơ thể bắt đầu xuất hiện những khoảnh khắc chậm trễ. Lần đầu tiên sau hơn 1000 năm, Sukuna cảm thấy có người đang cướp lại thứ vốn thuộc về mình. Hắn lập tức mở rộng lãnh địa phục ma ngự trù tử, toàn bộ mọi thứ biến thành biển chém, vô số đường chảm vô hình bao phủ bán kính hàng trăm mét. Mọi vật thể trong phạm vi đều bị nghiền nát. Yuta và những người khác lập tức rút lui. Gocho vô thức tiến lên một bước, nhưng Jimizu nhẹ nhàng giơ tay ngăn lại. Tất cả mọi người đã được an toàn. Gocho nhìn Juchi đang bị biển chém nuốt chửng. Gocho tính ra tay nhưng đã bị Ji ngăn lại. Cứ tin ở Juchi đi. Juchi liên tục bị cắt nát, da thịt khắp cơ thể xuất hiện vô số vết thương, máu nhuộm đỏ mặt đất. Thế nhưng mỗi bước chân của cậu vẫn hướng về phía Sukuna, không hề chậm lại, không hề dừng lại. Từng cú đấm tiếp tục được tung ra, mỗi lần hắc thiểm bùng nổ, cả chiến trường lại rung chuyển. Khoảng cách giữa hai linh hồn ngày càng lung lay dữ dội. Bên trong không gian ý thức, những vết nứt trên bầu trời đen ngày một nhiều hơn. Megumi chậm rãi đứng dậy. Ở phía bên kia những vết nứt, cậu nghe thấy tiếng Juchi không phải bằng lời nói mà bằng từng cú đấm. Tỉnh lại đi, mọi người vẫn đang chờ cậu, tớ đến đưa cậu về. Megumi siết chặt bàn tay lần đầu tiên sau rất lâu. Trong đôi mắt vốn chìm trong tuyệt vọng đã xuất hiện một tia sáng nhỏ. Ở phía ngoài, Sukuna đột nhiên ôm đầu, gương mặt hắn méo mó vì tức giận. Bởi ngay trong khoảnh khắc ấy, những ngón tay của cơ thể Megumi khẽ cử động trái với ý muốn của hắn. Ý thức của Megumi đã bắt đầu phản kháng, còn Juchi, dù toàn thân đẫm máu, vẫn tiếp tục bước tới, chuẩn bị tung ra đòn đánh tiếp theo. Trận chiến cuối cùng giữa hai linh hồn giờ đây mới thực sự bước vào giai đoạn quyết định. Máu đã nhuộm đỏ gần như toàn bộ chiến trường. Juchi đứng giữa biển gạch vụn, quần áo trên người gần như đã bị những nhát chảm không gian xé nát. Vô số vết thương sâu đến tận xương vẫn không ngừng rỉ máu. Cơ thể cậu đã vượt qua giới hạn của một con người từ rất lâu, nhưng ánh mắt vẫn không hề dao động. Ở phía đối diện, Sukuna cũng không còn giữ được vẻ ung dung như trước. Lần đầu tiên kể từ thời đại hắn cảm thấy linh hồn của mình bị một con người ép đến mức lung lay, không phải vì sức mạnh, mà bởi mỗi cú đấm của Juchi đều trực tiếp đánh vào ranh giới giữa linh hồn hắn và Megumi hàng chục lần, hàng trăm lần. Mỗi một hắc thiểm đều giống như một chiếc búa nặng nề gõ lên cánh cửa đang giam cầm Megumi trong bóng tối. Bên trong thế giới tinh thần, không gian đen kịt đã không còn nguyên vẹn, khắp bầu trời xuất hiện vô số vết nứt trắng. Ánh sáng từng chút một xuyên qua những khe hở ấy. Megumi chậm rãi ngẩng đầu, cậu nhìn thấy ánh sáng rồi. Ở phía bên kia lớp bóng tối,
Một giọng nói quen thuộc không ngừng vang lên, không phải bằng âm thanh mà bằng ý chí. Tớ đến rồi, tớ sẽ đưa cậu về, tớ đã hứa với mọi người tớ sẽ không bỏ cậu lại. Mỗi lời nói ấy đều hòa cùng từng cú đấm mà Yuji tung ra ngoài chiến trường. Megumi từ từ siết chặt nắm tay. Suốt thời gian qua, cậu luôn cho rằng mọi thứ đã kết thúc, chị gái vẫn còn sống nhờ sự bảo vệ âm thầm của Shimizu. Nhưng chính bản thân mình lại trở thành vật chứa của Sukuna. Cậu từng nghĩ chỉ cần mình biến mất thì tất cả sẽ tốt hơn. Thế nhưng Yuji vẫn đến, Gocho vẫn còn sống, mọi người vẫn chưa từ bỏ. Nếu tất cả đều đang cố gắng thì bản thân cũng không có quyền tiếp tục chìm trong tuyệt vọng. Một ngọn lửa nhỏ dần bùng lên trong đôi mắt Megumi. Ở bên ngoài, Sukuna đột nhiên khựng lại, 4 cánh tay của hắn đồng thời run lên. Chú lực vốn vận chuyển hoàn hảo bắt đầu xuất hiện những khoảng ngắt rất ngắn, chỉ 1/1000 giây. Nhưng đối với những kẻ đứng trên đỉnh cao sức mạnh, khoảng thời gian ấy đã đủ để quyết định thắng bại. Yuji lập tức lao tới, khoảng cách giữa hai người nhanh chóng bị xóa bỏ. Sukuna tung ra một cú đấm cực mạnh. Yuji không né, hai nắm đấm va chạm trực diện, tiếng nổ vang dội khiến hàng chục tòa nhà quanh đó đồng loạt sụp đổ. Cánh tay phải của Yuji gãy vụn, nhưng cậu vẫn dùng cánh tay trái tiếp tục tung ra một cú hắc thiểm. Không gian dung chuyển, linh hồn Sukuna lại một lần nữa bị chấn động. Ngay khoảnh khắc ấy, Megumi từ bên trong dùng toàn bộ ý chí giành lấy quyền điều khiển cơ thể. Một cánh tay của Sukuna bất ngờ khựng lại, đồng tử hắn co rút, không thể. Megumi đang chống lại hắn. Sukuna lập tức dồn toàn bộ ý thức đàn áp, nhưng đã quá muộn. Yuji đã đứng ngay trước mặt. Lần này, cậu không tung cú đấm vào cơ thể mà đặt bàn tay lên ngực. Sukuna, trong đầu cậu hiện lên những lời cuối cùng. Shimizu đã chỉ dẫn, hãy cảm nhận, đừng đánh vào xác thịt, hãy đánh vào nơi linh hồn giao nhau. Yuji nhắm mắt, toàn bộ chú lực hội tụ vào nắm tay. Lần đầu tiên, cậu nhìn thấy hai linh hồn chồng lên nhau rõ ràng như ban ngày, một màu đỏ thẫm, một màu xanh nhạt. Giữa hai linh hồn là vô số sợi xích đang quấn chặt lấy Megumi. Yuji hít sâu rồi tung ra cú đấm cuối cùng, một hắc thiểm hoàn mỹ, nhưng lần này toàn bộ sức mạnh đều hướng thẳng vào những sợi xích của linh hồn. Không có vụ nổ lớn, không có sóng xung kích, chỉ có một tiếng vỡ rất khẽ giống như tiếng thủy tinh nứt. Trong không gian tinh thần, toàn bộ xiềng xích giam cầm Megumi đồng loạt vỡ vụn, ánh sáng trắng tràn ngập thế giới. Megumi mở to mắt lần đầu tiên sau rất lâu, cậu hoàn toàn giành lại được ý thức. Ở bên ngoài, Sukuna ôm đầu gào lên, gương mặt hắn lần đầu tiên hiện rõ sự phẫn nộ. Hắn cảm nhận được quyền kiểm soát cơ thể đang từng chút một bị tước đi. Megumi không còn im lặng, linh hồn của cậu đã tỉnh lại hoàn toàn, hai ý thức bắt đầu tranh giành cùng một cơ thể. Yuji tiếp tục tiến lên, hết cú đấm này đến cú đấm khác, không còn bất kỳ sự do dự nào. Sukuna chống trả điên cuồng, nhưng mỗi lần hắn muốn vận chuyển toàn bộ chú lực, Megumi lại cưỡng ép làm chậm dòng chảy chú lực chỉ trong tích tắc. Sự phối hợp giữa Yuji ở bên ngoài và Megumi ở bên trong dần đẩy Sukuna vào thế yếu. Cuối cùng, sau một cú hắc thiểm nữa, cơ thể Megumi hoàn toàn ngã quỵ, một luồng khói đen khổng lồ từ từ thoát ra khỏi cơ thể. Đó chính là linh hồn của Sukuna, không còn vật chứa, không còn nơi bám víu, vua nguyền hồn chỉ còn lại bản thể linh hồn bị tổn thương nghiêm trọng. Yuji nhìn thẳng vào hắn, không còn căm hận, chỉ còn sự bình thản. Sukuna cũng nhìn lại Yuji sau một lúc lâu, hắn khẽ bật cười, cuối cùng chính ngươi lại là kẻ đánh bại ta. Hắn chỉ tiếc nuối một điều, Shimizu, ngươi có nhớ lần trước ngươi nói gì với ta hay không? Ta thua nhưng ta không phục, ta chưa phải ở trạng thái mạnh nhất, ta được tìm thấy và mới ăn đủ 19 ngón tay. Còn một ngón tên Yuji kia giữ, ta vẫn chưa ở trạng thái mạnh nhất, nếu ta ở trạng thái đỉnh cao các ngươi chẳng thể nào đánh bại được ta. Shimizu mỉm cười, ồ, ngươi nghĩ rằng nếu như đủ 20 ngón tay ngươi sẽ đánh bại được ta sao? Được thôi, ta sẽ cho ngươi ngón tay cuối cùng và sẽ cho ngươi biết khoảng cách sức mạnh của ngươi và ta. Và lý do tại sao ta chưa giết ngươi ngay từ ban đầu. CL giúp ta. Vâng Shimizu-sama. Di kéo bản thân mình và Sukuna mới bị đánh bại dịch chuyển đến một nơi xa, thật xa phía của nhóm Gocho. Sau đó Di ném ngón tay cuối cùng cho Sukuna, hắn cầm lấy ngón tay cuối cùng và sau đó nuốt vào, cơ thể hắn bắt đầu biến hoa. 4 cánh tay vạm vỡ phủ đầy những hoa văn đen như dung nham đông cứng, đôi mắt đỏ rực phản chiếu sự điên cuồng và kiêu ngạo của kẻ đã từng được cả thế giới chú ý với danh xưng vua chú thuật. Lần này Sukuna không còn là vật chứa, không còn là linh hồn bị chia cắt, lần này hắn tồn tại với toàn bộ 20 ngón tay. Cơ thể nguyên bản sức mạnh hoàn chỉnh nhất trong lịch sử. Ngay khi hắn hít một hơi thật sâu, nguyên lực tràn ra không có điểm dừng, từng luồng khí đỏ sẫm hóa thành những cơn lốc khổng lồ. CL lên tiếng, năng lượng nguyên lực đạt trạng thái cực đại, hiệu suất chuyển hóa năng lượng 99,8%, hỏa thuật bành trướng lãnh địa cùng nhiều biến thể, xác suất gây nguy hiểm đến ngày 0%. Sukuna không còn kiên nhẫn, mặt đất dưới chân hắn nổ tung, âm thanh bùng nổ vang lên sau khi thân thể hắn đã biến mất, tốc độ vượt xa âm thanh, chỉ trong 1/1.000.000 giây 4 cánh tay đã đồng loạt tung ra những đòn chém khổng lồ. Không cần kết ấn, không cần chuẩn bị, hàng nghìn đường chém vô hình đồng thời xuất hiện, không gian phía trước bị cắt thành vô số mảnh nhỏ, không khí bị xé rách, những ngọn núi phía sau Shimizu bị cắt đôi trước cả khi đòn đánh chạm tới mục tiêu, thế nhưng Shimizu vẫn đứng nguyên, không né tránh, không phòng thủ. Khi những đường chém chạm đến cơ thể cậu, toàn bộ chúng đột nhiên biến mất như chưa từng tồn tại.
không phát ra tiếng nổ, không tạo nên vết thương, chúng chỉ đơn giản là không còn. Hắn không hiểu chuyện gì vừa xảy ra, ánh mắt của Ji nghiêm túc lại. Sukuna lập tức đổi chiến thuật, 4 cánh tay đồng thời kết ấn, ngọn lửa đen khổng lồ xuất hiện trên bầu trời. Nhiệt độ tăng lên, hàng chục triệu độ dung nham từ lòng đất bị hút ngược lên không trung, hàng nghìn quả cầu hỏa diễm liên tục ngưng tụ, mỗi quả đều đủ sức thiêu rụi cả một thành phố. Một tiếng nổ long trời vang lên, toàn bộ biển lửa đổ ập xuống, không gian biến thành đại dương hủy diệt, mọi hướng đều bị phong tỏa. Lần này Sukuna không để lại bất kỳ khoảng trống nào. Nhưng khi biển lửa chạm đến Ji, cảnh tượng kỳ lạ lại xuất hiện, toàn bộ hỏa diễm bị hấp thụ, không phải dập tắt, không phải phản đòn mà là biến mất hoàn toàn, như thể bị một hố đen vô hình nuốt chửng. CL tiếp tục báo cáo, đã phân tích, đã hấp thụ, đã lưu trữ, đã có thể tái tạo với hiệu suất vượt mục tiêu, ngay cả nhiệt lượng đủ làm bốc hơi đại dương cũng không thể tồn tại quá một giây trước Ji. Lần đầu tiên nụ cười trên gương mặt Sukuna biến mất, hắn bắt đầu nhận ra một điều: đối thủ trước mặt không mạnh theo cách của các chú thuật sư, không mạnh theo quy luật của thế giới này, mà là một sự tồn tại hoàn toàn khác, một sinh mệnh. Sự kiêu ngạo vẫn còn, nhưng trong đáy mắt Sukuna cảm giác mà từ thời đại của hắn đến tận hôm nay hắn chưa từng nếm trải. Dù cho đấu với Gocho hay Yuchi, ít nhất đòn tấn công của hắn cũng có tác dụng. Ji vẫn bình thản đứng giữa cơn bão hủy diệt như một vị thần đang quan sát một đứa trẻ cố gắng vùng vẫy trước vận mệnh. Sukuna biết cơ hội của hắn chỉ có một, nếu hắn đạnh bị Ji cùng với sức mạnh này hắn có thể hủy diệt cả thế giới chú thuật. Mặt đất bắt đầu rung chuyển dữ dội, những khe nứt kéo dài lan rộng theo từng nhịp tim của vua chú thuật. Nguyền lực từ cơ thể Sukuna không còn lan tỏa một cách hỗn loạn nữa, lần này toàn bộ năng lượng được nén lại, càng nén áp lực càng tăng, không khí đặc quanh đến mức ánh sáng cũng bị bẻ cong, những hòn đá lớn bắt đầu lơ lửng giữa không trung rồi vỡ vụn thành từng hạt bụi dưới sức ép vô hình. Sukuna từ từ nâng cả 4 cánh tay, 2 khuôn miệng đồng thời mở ra, nguyền lực bùng nổ, bành trướng lãnh địa phục ma ngự chủ tử, đền thờ ma quỷ. Một điện thờ khổng lồ phủ đầy máu và xương trắng hiện ra giữa khoảng không, hàng triệu bộ hài cốt nằm chồng chất dưới chân điện thờ như minh chứng cho vô số sinh mạng đã bị nghiền nát bởi vị vua tàn bạo nhất lịch sử. Toàn bộ phạm vi 200 mét lập tức trở thành lãnh địa tuyệt đối của Sukuna. Ngay khi lãnh địa hoàn thành, hàng triệu nhát chém xuất hiện, không còn là hàng nghìn, không còn là hàng chục nghìn. Mỗi nguyên tử trong không gian đều bị phủ kín bởi những đường chém vô hình, không có góc chết, không có khoảng trống, không tồn tại khái niệm né tránh. Không khí bị chia cắt, ánh sáng bị chia cắt, ngay cả thời gian trong phạm vi lãnh địa cũng như bị xé thành vô số mảnh. Những dãy núi ngoài phạm vi chiến trường tan biến chỉ sau vài giây, đất đá hóa thành bụi, dung nham từ lòng đất phun trào rồi lại bị cắt nát trước khi kịp rơi xuống. Đó là lãnh địa mạnh nhất của vua chú thuật, là biểu tượng của sự hủy diệt tuyệt đối. Trận chiến giữa Ji và Sukuna chỉ có Gocho biết, vì tất cả mọi người đã nghĩ Yuchi đã đánh tan đi Sukuna ngay lúc đó rồi. Còn Ji đang ở phía bên kia chỉ là một bản sao do Slam tạo ra để giải quyết mọi thứ còn lại sau trận chiến. Phía bên này, Ji vẫn chưa ra tay, Sukuna vẫn chưa có thể xuyên qua được phòng thủ tuyệt đối của Ji. Từng nhát chém vừa chạm đến cơ thể cậu liền biến mất, không phải bị chặn, không phải bị phản đòn, mà giống như quy luật tồn tại của chúng đã bị xóa khỏi thế giới. Cậu giống như đang cho phép Sukuna tung ra tất cả, một cảm giác nhục nhã dần xuất hiện. Sukuna gầm lên, nguyền lực tiếp tục gia tăng, lãnh địa mở rộng 200m, 300m, 500m, những cơn địa chấn lan ra. Sukuna dồn toàn bộ sức mạnh vào từng nhát chém, không gian bắt đầu xuất hiện những vết nứt đen. Ngay cả ranh giới giữa các chiều không gian cũng bị xé mở, đó là sức mạnh mà Sukuna chỉ có thể đạt được khi sở hữu toàn bộ 20 ngón tay. Ngay cả hắn cũng chưa từng giải phóng toàn bộ uy lực như lúc này. Nhưng đúng lúc ấy Ji khẽ giơ bàn tay phải, không có ma pháp trận, không có chú ngữ, không có khí thế, chỉ là một động tác nhẹ nhàng, những đường chém đang lao tới bỗng đứng yên giữa không trung, không gian ngừng rung chuyển, sấm sét biến mất, ngay cả dòng chảy nguyền lực cũng bị đóng băng, toàn bộ lãnh địa của Sukuna như bị một bàn tay vô hình bóp nghẹt. CL lên tiếng, có thể vô hiệu hóa bất kỳ lúc lãnh địa của hắn. Kể từ lúc hắn bành trướng lãnh địa, Ji đã kích hoạt vô hạn thần vực, hàng triệu đường chém đồng loạt tan thành những hạt sáng. Điện thờ khổng lồ xuất hiện những vết nứt đầu tiên, Sukuna lập tức cảm nhận được điều chưa từng xảy ra, lãnh địa của hắn đang bị một sức mạnh cao hơn cưỡng ép ghi đè. Lần đầu tiên trong cuộc đời vua chú thuật hiểu được cảm giác mà những kẻ từng đối mặt với mình đã trải qua. Đó là cảm giác bất lực, không phải vì bản thân yếu, mà vì đối thủ đang đứng ở một tầng sức mạnh hoàn toàn khác. Trong khi Sukuna còn đang cố duy trì lãnh địa, Ji vẫn chưa hề tung ra một đòn phản công thực sự nào. Đối với Ji, toàn bộ những gì Sukuna thể hiện đến lúc này vẫn chỉ là màn khởi động trước khi trận chiến thật sự bắt đầu. Ji vẫn đứng giữa trung tâm chiến trường, không một bước lùi, không một dấu hiệu mệt mỏi. Xung quanh cậu từng luồng nguyền lực chạm đến đều tan rã thành những hạt sáng li ti rồi bị hấp thụ vào hư không. Cảnh tượng ấy khiến bầu không khí vốn ngập tràn sát ý trở nên kỳ lạ, như thể cả thế giới đang dần nghiêng về phía vị ma vương đến từ một chiều không gian khác. Lãnh địa của Ji liên tục giải mã hoàn chỉnh cấu trúc chú lực, đã xác nhận nguyên lý vận hành của bành trướng lãnh địa, đã mô phỏng thành công toàn bộ thuật thức của mục tiêu. Toàn bộ bí mật mà Sukuna tích lũy qua hàng nghìn năm đã trở thành dữ liệu trong thư viện kỹ năng của CL.
Sukuna nhận ra điều đó lần đầu tiên, trong ánh mắt đỏ thẫm của hắn xuất hiện một tia dao động. Sự chênh lệch ấy không còn là khoảng cách giữa hai chiến binh, đó là khoảng cách giữa người sử dụng sức mạnh và kẻ tạo nên quy luật của sức mạnh. Sukuna siết chặt bốn nắm tay, toàn bộ nguyên lực trong cơ thể bùng nổ lần nữa, lãnh địa vừa giãn nứt lập tức được cưỡng ép ổn định, vô số đường chém mới xuất hiện, lần này không còn hướng vào cơ thể Di Mư Dư mà cắt thẳng vào chính không gian, những khe nứt đen mở ra nuốt chửng ánh sáng và xé rách bầu trời thành từng mảng. Hắn quyết định từ bỏ mọi sự thăm dò, nếu không thể thắng bằng kỹ thuật vậy sẽ dùng toàn bộ sức mạnh để nghiền nát đối phương. Bốn cánh tay đồng thời kết ấn, hai khuôn miệng đồng loạt niệm chú, nguyên lực dâng cao đến cực hạn, hàng triệu đường chém hội tụ thành một lưỡi cắt khổng lồ kéo dài từ mặt đất đến tận tầng mây, mang theo ý chí hủy diệt mọi thứ trên đường đi. Khoảnh khắc lưỡi cắt giáng xuống, cả chiến trường chìm trong ánh sáng đỏ rực. Giữa vùng hủy diệt ấy, Di Mư Dư chỉ khẽ nâng một bàn tay, một lớp kết giới trong suốt hiện lên trước mặt cậu. Lưỡi cắt chạm vào kết giới rồi dừng lại, không có tiếng va chạm, không có vụ nổ, nó chỉ đơn giản đứng yên, như thể thời gian dành riêng cho đòn tấn công ấy đã bị tước đoạt. Trong giây tiếp theo, lưỡi cắt khổng lồ tan thành vô số hạt sáng và biến mất hoàn toàn. Sukuna nhìn cảnh tượng ấy trong im lặng. Di lên tiếng, ngươi đã thể hiện xong chưa? Ngươi còn nghĩ rằng có thể đánh với ta như lúc trước nữa hay không? Lý do tại sao ta chưa ra tay là vì ta muốn cho ngươi thấy sự chênh lệch giữa ta và ngươi là như thế nào. Di Mư Dư chậm rãi bước lên một bước, không gian dưới chân cậu gợn sóng, mỗi bước đi đều khiến nguyên lực trong lãnh địa suy yếu. Điện thờ phía sau Sukuna phát ra những âm thanh răng rắc, những cột đá khổng lồ lần lượt đổ sập. Lãnh địa mạnh nhất của Sukuna không thể duy trì trạng thái ổn định. Bàn tay của Di đưa ra, toàn bộ lãnh địa lập tức vỡ vụn như một tấm gương bị đánh nát tan thành bụi. Điện thờ biến mất, biển nguyên lực đỏ thẫm bị quét sạch chỉ trong một nhịp thở, chiến trường trở về bầu trời đêm tĩnh lặng. Sukuna lùi lại nửa bước, lần đầu tiên hắn bị ép rời khỏi chính lãnh địa của mình. Sukuna vẫn đứng thẳng, hắn chưa gục ngã, 20 ngón tay đã trở về một cơ thể hoàn chỉnh, nguyên lực vẫn cuồn cuộn như biển động. Sukuna hít sâu một hơi, nguyên lực trong cơ thể tiếp tục dâng lên, lần này hắn không giữ lại bất cứ điều gì. Toàn bộ sức mạnh tích lũy qua hàng nghìn năm bùng nổ trong một khoảnh khắc, bốn cánh tay đồng thời vung xuống. Hàng vạn đường chém hợp nhất thành một đòn duy nhất, tập trung toàn bộ ý chí hủy diệt của vua chú thuật. Đó không chỉ là một nhát chém mà là nỗ lực cuối cùng để chứng minh rằng hắn vẫn xứng đáng với danh hiệu kẻ mạnh nhất trong thế giới của mình. Một câu nói Beelzebub, cậu chỉ đưa tay ra phía trước, không có tiếng nổ, không có sự giằng co, chỉ có sự yên lặng. Đòn tấn công tan thành những hạt sáng nhỏ rồi biến mất như chưa từng tồn tại. Sukuna khựng lại, đòn mạnh nhất của hắn đã bị xóa bỏ một cách nhẹ nhàng. Không phải phá hủy, không phải chống đỡ. Di Mư Dư khẽ bước tới, mỗi bước chân đều khiến áp lực quanh Sukuna nặng thêm. Không phải do ma lực mà bởi khoảng cách giữa hai tầng tồn tại. Đối với Sukuna, sức mạnh là đỉnh cao của chú lực. Di nói CL hãy làm gì. Hoàn tất mệnh lệnh cuối cùng, một dòng năng lượng màu lam nhạt lan ra, không mang theo sát ý dữ dội, không tạo nên vụ nổ, nhưng bất cứ nơi nào nó đi qua nguyên lực đều lặng lẽ tan biến. Những hoa văn trên cơ thể Sukuna bắt đầu mờ đi, lực lượng hắn dày công tích lũy bị tách rời từng phần. Mỗi kỹ thuật đều mất đi sự ổn định, mỗi dòng nguyên lực đều bị vô hiệu hóa. Sukuna cố gắng tái tạo chúng nhưng vừa xuất hiện chúng lại biến mất, giống như một người đang cố nhóm lửa trong cơn mưa không bao giờ dứt. Đó không còn là một cuộc đấu sức, mà là sự chênh lệch giữa hai hệ thống sức mạnh hoàn toàn khác nhau. Di Mư Dư dừng lại cách Sukuna vài mét, ánh mắt cậu vẫn bình tĩnh, không hả hê, không chế giễu, chỉ là sự điềm tĩnh của một người đã chứng kiến quá nhiều trận chiến. Sukuna siết chặt nắm tay, hắn hiểu nếu Di Mư Dư thực sự muốn kết liễu mình ngay từ đầu, trận chiến đã kết thúc chỉ trong một khoảnh khắc. Vua chú thuật lần đầu tiên trong cuộc đời hắn hiểu cảm giác bất lực, hắn có thể giết Gocho, hắn đánh bại bao nhiêu chú thuật sư ở thời đỉnh cao, hắn không còn kiêu ngạo như trước kia nữa, hắn nhắm mắt giết ta đi. Di đưa cánh tay lên, Sukuna, cái kết thực sự của ngươi còn chưa biến mất đâu. Beelzebub, Sukuna, vua nguyền hồn đã bị Di Mư Dư hấp thụ tan biến. Ngay lúc đó trên bầu trời mọi thứ bắt đầu thay đổi, chính xác biến số đã lộ diện sau khi Sukuna biến mất. CL lên tiếng, thưa chủ nhân, bọn chúng đã xuất hiện. Ngay sau đó Di đã quay trở lại phía còn lại của nhóm Gocho. Lúc này Megumi ngã xuống trong vòng tay Yuji, cậu từ từ mở mắt, điều đầu tiên nhìn thấy là khuôn mặt đầy máu của người bạn thân. Hai người không nói gì, chỉ lặng lẽ mỉm cười, nụ cười ấy đã thay cho mọi lời nói. Ở phía xa, Gocho khẽ thở phào, đây là lần đầu tiên sau rất nhiều năm anh cảm thấy gánh nặng trên vai mình thực sự được đặt xuống. Di Mư Dư cũng mỉm cười, nhưng trước khi đó Di còn cần phải làm 3 việc. Mọi người cùng tập trung trước thi thể của Geto, dù Kenchaku đã bị tiêu diệt, cơ thể ấy vẫn là của người bạn thân nhất mà Gocho từng có. Gocho đứng rất lâu trước thi thể, không ai quấy rầy. Di Mư Dư bước tới, cậu đặt nhẹ bàn tay lên trán Geto, một vòng ma pháp màu lam chậm rãi hiện ra. CL lập tức dò tìm dấu vết linh hồn còn sót lại. Sau vài giây một luồng sáng trắng nhạt từ từ xuất hiện phía trên cơ thể. Thân ảnh của Geto hiện ra trong hình dạng linh hồn, không còn những vết ô uế của Kenchaku, không còn sự méo mó, chỉ còn Geto của những năm tháng học tại cao đẳng chú thuật. Gocho nhìn người bạn cũ, khóe môi khẽ run lên, lần đầu tiên sau nhiều năm
Hai người lại đứng trước mặt nhau mà không còn hận thù. Geto nở nụ cười rất nhẹ, tớ xin lỗi chỉ 3 chữ đơn giản, nhưng đã chứa đựng toàn bộ sự hối hận của hắn. Hắn cúi đầu trước Gocho, xin lỗi vì đã rời bỏ con đường năm xưa, xin lỗi vì phải tự tay kết thúc mọi chuyện, xin lỗi vì để cơ thể mình bị Kenchaku lợi dụng, gây nên biết bao thảm kịch. Gocho không trách móc, anh chỉ mỉm cười như ngày còn là học sinh. Cậu vẫn là đồ ngốc. Geto cũng bật cười, nụ cười ấy giống hệt nhiều năm trước. Jimuzu nhìn linh hồn Geto, nếu muốn, tôi có thể đưa anh trở lại, đó không phải lời an ủi mà là sự thật. Đối với Jimuzu hiện tại, hồi sinh một linh hồn nguyên vẹn không còn là điều bất khả thi. Geto im lặng rất lâu, hắn nhìn Gocho, hắn nhìn tất cả mọi người. Sau cùng, hắn lắc đầu, không đủ rồi, thế giới này đã mất quá nhiều người vì tôi. Nếu còn sống lại, tôi sẽ chỉ mang đến thêm gánh nặng. Ánh mắt hắn chuyển sang Gocho, hãy sống thay cả phần của tớ, đừng tiếp tục cô độc nữa. Gocho khẽ gật đầu, không còn nước mắt, không còn đau đớn, chỉ còn sự thanh thản linh hồn. Geto mỉm cười, lần cuối thân thể hắn dần tan thành vô số hạt sáng trắng. Chúng bay lên bầu trời trong xanh sau cơn bão cho đến khi hoàn toàn biến mất. Gocho vẫn đứng đó rất lâu rồi anh khẽ quay người, phía sau anh là Yuji, Megumi, Yuta, cùng tất cả những người, tất cả không một sai phải hy sinh. Tuy nhiên trận chiến chưa kết thúc. Jimuzu, Diablo, Sion và sau đó là Gocho, cả 4 người bọn họ đứng cùng với nhau. Trên bầu trời 3 kẻ nào đó xuất hiện. Gocho nói to, trận chiến thật sự chưa kết thúc, kẻ mạnh hơn Sukuna đã xuất hiện, tất cả mau chuẩn bị chiến đấu.